Welcome to Vlog Audio 24/7, your home for expert electronics and audio repair. Vẫn phải những cái dữ liệu không có mà cái bóng nháy nó cứ sang ngoài cái tắt đi. Con này thì nói với anh em là thấy 12 con sò nhưng mà thì chắc đã được 3 con 4 con, bởi vì nó bị ảnh hưởng công suất rồi con sò này. Thế vậy thì đấy, cái mạch bên này thì mạch bên này là mới sửa nhưng mà cách chúng cái mạch âm đi cũ này. Đây, không phụ dùng lắm rồi. Và tội vào đây này. Cái dăm này thì xong nói chung là mạch bên này không có IC, còn mạch bên này hello xin chào anh em nhá. Chào anh em, hôm nay mình ông khách ông vừa mới mang cái con âm ly đây, thương hiệu của nó đây, Nanomax Nanomax DH 2000X. Nốt đi thì mất rồi. Đấy, dòng đời cổ này. Ôi phỉnh cả cái này là sao nhỉ? Cái này không biết là khách đang dùng hay là mua sắt vụn nữa anh em ạ. Mình thấy cũng khổ tàn lắm. Đây thì gãy vẫn đúng đi rồi. Còn cái này không cá xoay nữa là chết luôn. Cái này thì dùng như thế này thì làm răng nó ăn thì phải. Đây mình cũng nghi cái trường hợp mà mua sắt vụn rồi mang đi sửa lắm anh em ạ. Ok, rồi mình cũng đã lấy số điện thoại của khách rồi nó mà kiểm tra xem nó nhiều ngân sách quá thì cũng phải báo cho ông, nên nói với anh em là trước hết là phải kiểm tra cho nó cụ thể, chứ không đến khi mình làm nó quá đà đi người ta lại khuyến cáo cho. Nói với anh em ấy, trong tâm lý của thợ ấy, không phải là mình mà tất cả anh em cũng vậy. Khi nhận của khách thì cũng muốn làm cho nó ok thì nó được giá trị của mình, rồi người khác họ cũng biết sửa, nhưng mà vấn đề thì nó cơ bản là ở cái nhân của khách hàng. Osake đây là toàn phần linh kiện của nó đây. Đời ni nát lắm rồi anh em ạ. Cái này thì đây là đã thay sò rồi một lần hay sao mà sò đạp cái tình trình xéo xéo. Tức là cái này là thay nhôm tỏa nhiệt rồi mới không có cái máy khoan chắc nên mới đặt xéo như vậy. Cái này thì nói với anh em đúng gặp trời nắng thì mang ra mà xịt bọt tuyết đi sửa nó mới ok. Đấy. Nó là không phải thay, sao là một bên lệch lên đấy nhỉ? Thay mạch thay cái mạch, thay bo công suất, thay mạch công suất. Cái này không còn nguyên bản nữa, nhìn cũng phát gớm lên rồi, sợ hơn cả vào hang cọp cái này. Rồi như thế này thì nói với anh em là phải vệ sinh đi đã rồi mình mới mang vào phòng mình không bẩn hết. Osake anh em. Osake anh em. Bây giờ mình phải test với anh em ạ. Mình alo ông chủ rồi, nhưng ông chủ ông còn nói là bảo là còn đang phát được. Bây giờ mình phải thực tế cái nó có phát được hay không, chứ không là bảo là mình trộm máy vào cái mất cả lời thì cũng nỗi khổ của cái người thợ đấy nhỉ, không phải là sung sướng gì đâu. Đấy, nó còn đang phát mà mình vô lý cái tổ này thì ông nói bảo cái volume này nó không còn tác dụng. Rồi bây giờ mình sẽ test thử nha anh em nhá. Bây giờ mình đây thì có chân đâu nữa mà phát, hay là nó cắm đây nhỉ? Đây có chân đâu mà phát, chân này tụt vào luôn rồi. Có cái gì nữa?
Rồi bây giờ mình phát 2 cầu đi xem. Đây là còn một cầu đây này, hay là nó lại cắm ở đây à? Đây. Và cái con âm ly này thì như thế này mà bảo đang phát là đang phát thế nào? Chắc là đang phát 1 năm trước, chứ 1 năm sau thì lấy đâu ra phát. Mình không phải nói đấy, nhưng mà đúng là nói với anh em mà cái này là cái hơi bị bức xúc trong nghề nghiệp. Bây giờ mình cấu thế nào cho nó phát này. Bên này thì không có Bluetooth rồi. Bây giờ mình cho nó phát thẳng xem nó có phát không. Nếu mà găm là nó phát thẳng, nó không qua lọng nữa, và nó cũng không bao giờ sử dụng được cái volume này. Có thể là mình cũng suy luận là không đúng, cái này mất tác dụng. Đấy, mất tác dụng. Khi nói với anh em là ở đây này, nó có 2 cái cầu nắn này, 2 cầu đây. Thì 2 cầu đi thì phải găm vào đây thì nó mới sử dụng 2 cầu, mà volume bên trước thì nó mới có chức năng làm việc của nó. Mà bây giờ nếu như không sai là có cắm vào cái chỗ đây, cắm vào đây, mình cũng cắm vào theo nhá, để xem nó có tác dụng không nhá. Mà nó cũng không có tác dụng, mình hiểu rằng là đây là cái đường thẳng rồi, không qua mạch rề. Tức là nội dung nó không qua mạch rề. Chỉnh to nhỏ là chỉnh trên tivi hay là chỉnh qua điện thoại thôi, còn găm như thế là không bao giờ có tác dụng được. Thì đầu tiên là mới nói với chuyện với anh em là ông hỏi này, ông hỏi bảo sửa cái này là bao nhiêu tiền, rồi cái trạm đi bao nhiêu tiền. Đấy, cái trạm đấy thì mình nói là có rơi vào khoảng độ 100k hoặc hơn 100k gì đấy thôi. Mà mình nói bảo là có sao thì khoảng 1 tuần nữa là để xem được cái video tôi sửa cái âm đi cho anh. Bởi vì mình sửa này thì không phải là sửa xong cái là mình đăng lên luôn đâu, bởi vì nó cũng có lịch, nó cũng có phải gì, phải edit video có thời gian, chứ không phải là những cái công việc, ví dụ như công việc các nơi người ta yêu cầu làm gấp một cái video để không đấy, thì mình có thể thức đêm mình làm một cái video đấy nhá. Nó thì nó không chậm, bởi vì lúc chiều ông mang đến là mình thử rồi đấy. Xem đây có đánh không? Đây đánh rồi đấy, đây vẫn có bình thường. Mà cái bóng Protech như là đây này, để cho anh em xem này. Bóng Protech nó vẫn mất nha. Protech là bóng xanh như này, còn bóng on off này là bóng đỏ này. Còn đây là 2 bóng led của 2 kênh này. Bây giờ mình khởi nguồn lại cho anh em xem nhá. Bây giờ là Protech không đấy, nhưng mà một bên như bị chậm này. Bên chậm như là mình nhổ đi một cái sẽ mất này. Mình theo như mình hiểu biết là mình chưa có làm thử. Không mất anh em ạ, không mất đấy, không mất đấy. Một bóng gọi là bóng báo âm thanh như là không tắt này. Rồi bây giờ mình sẽ găm vào lấy tín hiệu. Mà cái đường găm ở đây á thì nói với anh em là từ chiều là mình thấy là cổng như là cổng ấm đấy này. Đây là cổng tín hiệu vào này. Mà tín hiệu vào thì volume không còn tác dụng thì bóng nháy nó cũng không có tác dụng anh em. Nhưng mà nếu như mà nó mà có lời á thì bây giờ vẫn có lời nhá. Bây giờ mình giảm cái này xuống, giảm cái âm thanh xuống, không thì bởi vì nó đi thẳng mà nó không có volume nữa, cho nên là mình phải giảm xuống, không có giật mình giống như thằng ăn trộm ăn cướp ấy, thì nói chung nó mất hay. Cái này cho nó xong để mình găm vào cửa loa xong, găm vào bên đây có cái này tín hiệu xuất nguồn, bên đấy là bên xuất nguồn, bên này không có cái gì cả, bên này không có gì, còn đây là tín hiệu xuất nguồn này. Xuất nguồn này. Rồi mình lấy đồng hồ mình đo cho anh em xem nhé. Đồng hồ có đấy không? Đấy, đồng hồ mình sẽ đo cho anh em nhé. Lấy nguồn 18V này. Bắt mình không đấy, 18V hay sao? 18V thì quay này. 11V9. Đấy, 11V9 nha anh em nhé. Thì cái kênh bên này đấy, cổng này là xuất nguồn này.
cổng bên kia, cổng bên kia là cổng đỏ xuống này, cổng vàng, cổng đỏ, cổng vàng này như này, cổng vàng thì không có tín hiệu gì cả. Đây là nó dính đây, cho nên là ok anh em. Thì mình xuống video thì mình alo ông khách, thì mình cũng nói ông khách là coi như cái này là nó nằm vào cái khoảng một nửa cũ kia, cho nên là mình nói tốt nhất là không nên sửa nữa, vì cái này là cái nghề nghiệp. Nói với anh em, mình cũng không phải là đã gặp rồi, nhưng mà hôm trước không có gặp nhiều, gặp 1-2 trường hợp. Thì nói với anh em là cái này nó tàn quá rồi. Cái mạch này cũng không phải cái mạch của hắn đâu, mạch này cũng thay rồi, mà mạch này cũng thay rồi, không có cái nào đồng bộ của nó. Như cái mạch này thì như cái đây với cái đây là đồng bộ của nó này, nhưng mà cái này với cái này hai cái mạch công suất thì không đồng bộ, nó thay đã sửa rồi. Thì bây giờ mình cũng trong khi mình không sửa nữa thì mình cũng phân tích cho anh em là cái giống nghề nghiệp ấy, mình vẫn làm để mà kiếm đồng thu nhập, nhưng để mà kiếm cái đồng thu nhập đấy nó hợp lý hay không thì cái điều đấy là mỗi người một suy nghĩ. Như riêng mình á, riêng mình là mình hay quyết định ở cái chỗ là không sửa. Nó âm ly với nó kéo, ví dụ như nó tồi tàn quá là mình trả lời bảo cái này thì không sửa. Rồi có người bực lên lại nói bảo làm thợ mà không sửa, là bởi vì như thế này. Nói với anh em là nếu mà sửa thì bảo hành cho khách thì phải bảo hành 6 tháng. Nhưng mà trong khi đó là các cái con linh kiện nó dỉ xét quá rồi, mà mình bảo hành 6 tháng thì được khoảng độ tuần hơn tuần họ lại quay lại, thì cuối cùng là mình vừa mất việc và nó không được, rồi mình cũng phải trả cái số tiền đấy lại. Nên là mình alo mình bảo là cái trường hợp này mình nói là một nửa cũ, thì ông chủ ông nhất trí, nhưng mà mình nói bảo là sửa nhưng mà không có bảo hành, vì đồ nó mục rồi. Bây giờ mình dùng video cho anh em xem. Cái đây là cái thực tế, bởi vì mình cũng không phải là cái con người cầu kỳ rồi hay làm oai thế nọ thế kia. Đấy nhá, đây cái mạch đây này. Và mình cũng vẫn để nguyên bản này cho ông chủ ông ra, ông lấy về hay là ông đổi cái của mình thế nào thì không có. Đây mình zoom lại cho em. Đấy, nó ở bước đến mức độ đấy. Tóm lại cái này là đấy. Cái đoạn này thì nói với anh em là các cái chân linh kiện là nó đi hết rồi. Đây này, cái màng nhện với cái bụi kiểu như là bọt tiết phù du của nó đây, tự nó tạo. Còn cái con đây là đấy, ngói nó đi luôn rồi, đấy nó đứt luôn rồi. Thì bây giờ nói với anh em cái giá trị của cái con âm ly bây giờ mà phát được thì chỉ có nửa cũ thôi. Mà bây giờ mình sửa, ông cũng nhất trí nửa cũ, nhưng mà mình sửa vào thời gian rồi nó lại hỏng nữa là đâm ra mình mất việc đấy, nó như thế này. Còn cái cục đây là nó đi luôn rồi. Nên nói với anh em là mình cũng muốn làm cho nó được việc với ông chủ. Đây còn một chân nhá, một chân đây là con nào phải bể này. Đấy. Đây. Đấy, con này là chắc là con 100 à, còn 200, chắc là khoảng độ 200 ôm gì đó. Đấy. Còn cái đây thì nói với anh em là đầu tiên mang ra bảo là cái volume nó không có còn tác dụng, chỉ có gì mà không tác dụng các ông găm vào đây các ông nghe hát thì nó là cái nguồn, như là nguồn đi thẳng, bởi vì đây là cầu chữ U mà. Thì volume là chẳng có tác dụng được. Còn cái cổng tín hiệu vào đây thì nó tụt tòi lòi đi mất rồi, mất cả cái cốt nhựa ở trong kia này. Đấy, nó thành có mình cái ốc cốp ở ngoài mà rằng lại lôi được đi ra chứ, ý mới giỏi chứ, lại lôi được đi ra này. Mà đây là cái chân hút rồi. Và lúc này mình cũng thử tín hiệu nó không có, mà cái bóng nháy nó cứ sang hoài, nó phải tắt đi. Con này thì nói với anh em là thấy 12 con sò nhưng mà chưa chắc đã được 3 con 4 con, bởi vì nó bị ảnh hưởng công suất rồi thì con sò này đi luôn. Đấy. Thực tế như vậy đây anh em. Đây còn cái mạch bên này này, mạch bên này thì mạch bên này là mới sửa này, mới sửa nhưng mà cũng cái mạch âm ly cũ này.
Đây nó phủ dù lắm này, có cả chổi vào đây nữa. Cái dăm này thì chỉ xanh. Nói chung là cái mạch bên này thì không có EC, còn mạch bên này là có con EC tín hiệu này. Hai cái loại khác nhau. Mà nói cái mạch nguyên bản của nó là không phải đâu, bởi vì sò người ta lắp nó xéo này. Ok anh em. Rồi mình cũng cảm ơn anh em đã vào xem like nhá, xem kênh của mình. Còn đây thì tạm dừng để bên bán này để cho khách ông ra xem cái của ông rồi ông quyết định. Ok, và bye bye anh em nhá. Cảm ơn anh em đã vào xem.